Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 45, sau trận chiến tại Phong Thành, trở về học viện, Tiêu Viêm bế quan tu luyện xong xuôi, anh ấy cũng thành công mở ra quyển trục công pháp mà Quân Nhi tặng mình. Và cũng trong lúc đó, ở tại một nơi xa, một sự cố đã phát sinh tại Mễ Đặc Nhĩ gia tộc. Trong đêm khuya, mang theo rất nhiều nhân mã, đám người Vân Lam Tông đã nhanh chóng bao vây nơi này lại. Và rất nhanh, ngay khi phát hiện ra địch nhân, dẫn đầu người trong tộc, Hải Ba Đông đã liều mạng chống trả đám người Vân Lam Tông. Nhất thời, một cuộc chiến khốc liệt cũng liền diễn ra. Lúc này đây, trong đêm tối, từng thanh âm va chạm không ngừng bạo phát, cảnh tượng vô cùng hỗn loạn. Còn Hải Ba Đông, mặc dù đứng trước sự vây công của hai gã đấu hoàng, thế nhưng ông vẫn vô cùng mạnh mẽ. Trong tay ông, công kích cũng không ngừng phóng thẳng tới địch nhân mà giao chiến. Có thể nói, cuộc chiến lúc này là vô cùng khốc liệt. Và rất nhanh, dưới sự ép buộc của địch nhân, Hải Ba Đông đã phải sử dụng ra toàn bộ sức mạnh của mình và chiến đấu với đối thủ. Nương theo đó, lấy Hải Ba Đông làm trung tâm, hư ảnh một con rồng băng rất nhanh đã hiện ra và lao về phía đối thủ cùng bọn họ quyết chiến. Lúc này đây, tình hình của Hải Ba Đông đã không tốt. Ở phía dưới, tình hình gia tộc Mễ Đặc Nhĩ cũng không ổn chút nào. Thế nhưng, cuộc chiến vẫn tiếp tục. Trở lại với Tiêu Viêm, sau khi mở ra công pháp để ấn quyết, anh ấy rất nhanh đã đi tới một nơi hoang vắng. Đứng trên đỉnh núi, thanh âm Tiêu Viêm chợt vang lên nói: "Hiện thân đi, ta biết ngươi đi theo ta." Nương theo lời nói ấy chấm dứt, từ trong khe hở hư không, thân hình yêu mị của Mỹ Đỗ Toa cũng liền xuất hiện, sau đó bước ra bên ngoài. Nhìn Tiêu Viêm, nàng lườm nam nhân kia một cái rồi gằn giọng nói: "Ngươi muốn mất mạng sao?" Nghe thấy vậy, Tiêu Viêm lạnh lùng đáp: "Đừng mở miệng ra là nói tới chuyện lấy mạng. Ta biết ngươi hiện tại không có khả năng lấy mạng của ta đâu." Nghe những lời này, sắc mặt Mỹ Đỗ Toa đột nhiên biến đổi quát: "Ngươi nói cái gì?" Đáp lại, Tiêu Viêm nhẹ nhàng nói: "Hẳn là ngươi cũng biết, tuy rằng ngươi đã dung hợp cùng linh hồn cùng Thôn Thiên Mãng, thế nhưng ngươi vẫn bị nó ảnh hưởng, thế nên ngươi mới không thể lấy mạng được ta." Nghe Tiêu Viêm nói vậy, Mỹ Đỗ Toa liền hướng mắt về phương xa đáp: "Đừng tưởng Thôn Thiên Mãng có thể mãi mãi ảnh hưởng tới ta, sớm muộn gì ta cũng lấy mạng ngươi." Thế nhưng đáp lại, Tiêu Viêm mặc kệ lời hăm dọa, anh ấy liền đưa ra một cuộc trao đổi. Lần này, Tiêu Viêm hứa chính mình có thể làm cho linh hồn Thôn Thiên Mãng hoàn toàn tiêu trừ, giúp Mỹ Đỗ Toa trở lại là một nữ vương chân chính. Nghe vậy, Mỹ Đỗ Toa trở nên nghi hoặc, thanh âm của nàng cũng liền vang lên nói: "Dựa vào cái gì để ta tin tưởng ngươi?" Nghe Mỹ Đỗ Toa nói như vậy, Tiêu Viêm như chờ đợi sẵn, ngay lập tức anh ấy liền lấy ra một quyển trục, sau đó ném về phía nàng. Nhìn quyển trục trên tay Mỹ Đỗ Toa, Tiêu Viêm nhẹ nhàng nói: "Đây là phương pháp luyện chế lục phẩm đan dược phục hồn đan, dược liệu hiện tại ta vẫn chưa có, thế nhưng nếu như ngươi đáp ứng yêu cầu của ta thì sau này ta sẽ luyện chế cho ngươi." Nghe vậy, Mỹ Đỗ Toa cũng liền hỏi yêu cầu là gì, và rất nhanh Tiêu Viêm cũng liền đáp: "Chỉ cần trong vòng 1 năm, ngươi đi theo bên cạnh ta, vào lúc trọng yếu, ta muốn ngươi xuất thủ thì ngươi không được cự tuyệt, 1 năm ước định, đến khi đó ta sẽ luyện chế đan dược cho ngươi." Lúc này, nghe thấy những lời dụ hoặc, Mỹ Đỗ Toa cuối cùng cũng đồng ý với Tiêu Viêm. Và cũng bởi điều này, vì để tiện xưng hô, thế nên Tiêu Viêm đã đặt cho nàng một cái tên mới là Thải Lân. Sau đó, khi đã an bài mọi thứ, Tiêu Viêm cũng liền nhờ Mỹ Đỗ Toa thủ hộ cho mình để mình tiến nhập trạng thái tu luyện. Tiếp theo mở ra công pháp, Tiêu Viêm cũng liền bắt tay vào quá trình đả thông kinh mạch. Nương theo công pháp vận chuyển, rất nhanh, quá trình đả thông kinh mạch cũng diễn ra một cách nhanh chóng. Thời gian trôi qua, sau quá trình đả thông kinh mạch, Tiêu Viêm cũng liền từ bước tiếp theo, đó là tu luyện thủ ấn đầu tiên trong đế ấn quyết. Tuy nhiên, công pháp này quả là khác thường, cho dù là Tiêu Viêm cố gắng rất nhiều, thế nhưng thời gian trôi qua, anh ấy vẫn chưa thể hoàn toàn lĩnh ngộ được nó. Cứ vậy, Tiêu Viêm vẫn kiên trì luyện tập công pháp này mặc cho thời gian trôi. Và cũng trong lúc đó, ở tại Phong Thành, sau khi Hàn Phong bỏ mạng, Tiêu Lệ rất nhanh đã liền chiếm lấy nơi này và lập ra Tiêu Môn. Thế nhưng, cũng vì Tiêu Môn làm ăn buôn bán thuận lợi, bởi vậy họ đã liền bị 3 thế lực lớn tại Hắc Vực kéo quân tới. Biết được chuyện này, Tiêu Lệ đã ngay lập tức gửi thư tới chỗ Tiêu Viêm và nhờ em trai hỗ trợ. Và rất nhanh, sau khi bổ câu đưa thư bay đi, Tiêu Viêm ở tại phương xa đang trong lúc tu luyện đã liền nhận được. Đọc qua thư, thấy tình hình không ổn, bởi vậy dẫn theo Mỹ Đỗ Toa, Tiêu Viêm đã liền cùng với nàng phóng người đi hướng về phía Phong Thành. Thời gian trôi qua, ở tại Phong Thành, lúc này bên trong phòng nghị sự, rất nhiều những nhân vật lạ mặt đã xuất hiện. Và không phải ai khác, đây chính là 3 vị thủ lĩnh của Thiên Âm Tông, La Sắp Môn, Cuồng Sư Bang, 3 thế lực lớn nhất tại Hắc Vực. Lúc này, trong không gian sảnh nghị sự, không khí trở nên vô cùng căng thẳng. Hiển nhiên, đám người kia muốn ép Tiêu Lệ giao lại Phong Thành. Thế nhưng, Tiêu Lệ từ biết chuyện này, bởi vậy, nhìn 3 tên kia, anh ấy liền nói: "Các vị muốn ta ly khai Phong Thành cũng được, thế nhưng ta không phải là thủ lĩnh Tiêu Môn. Các ngươi nếu muốn chúng ta rời đi thì phải chờ thủ lĩnh của chúng ta trở về." Đáp lại lời của Tiêu Lệ, một tên liền gằn giọng quát: "Nhiều lời như vậy có ích gì? Hiện tại, lão tử không cần thương lượng, chỉ muốn thông báo với ngươi rằng ngươi có thể rời khỏi vị trí chủ tọa ở thành thị này được rồi."
Thế nhưng khi lời nói của hắn ta vừa dứt, ở bên ngoài một thanh âm hùng hồn đột nhiên vang lên nói: muốn tiêu môn chúng ta rời khỏi Phong Thành, Hàn Phong cũng chưa có tư cách này, các ngươi xứng sao? Nương theo lời nói chấm dứt, ở bên ngoài một đạo thân ảnh mặc trên người một bộ khắc bảo cũng liền hiện ra. Nhìn thấy người vừa mới xuất hiện, ngay lập tức đám người trong đại sảnh cũng liền cảm thấy vô cùng nghi hoặc. Rất nhanh, thanh âm của đám người kia đã liền vang lên nói: vị bằng hữu, đây là chuyện giữa chúng ta cùng Tiêu môn, người ngoài tốt nhất đừng nên nhúng tay vào. Nghe thấy vậy, Tiêu Lệ thanh âm lạnh lùng vang lên nói: hắn chính là thủ lĩnh đích thực của Tiêu môn, tại sao có thể nói là ngoại nhân được? Nghe những lời của Tiêu Lệ, đám người kia vẫn không tin, bởi vậy thanh âm Tiêu Viêm đã vang lên nói: các hạ, tại hạ là Tiêu Viêm, mới gia nhập Khắc vực, nếu có chỗ nào đắc tội, mong các vị bỏ qua. Lúc này, nghe thấy cái tên Tiêu Viêm xuất hiện, nhất thời tất cả mọi người đều chấn động, họ không lạ gì, cái tên này chính là người đã lấy mạng Hàn Phong. Bởi vậy rất nhanh, thái độ của bọn họ với Tiêu Viêm đã liền thay đổi. Khi được Tiêu Viêm hỏi, bọn họ cũng liền nói ra mục đích của mình. Và ngay lập tức khi lời của đám người Khắc vực nói ra, bầu không khí nơi đây đột nhiên trở nên căng thẳng, vũ khí trong tay mọi người cũng liền nắm chặt lại. Thế nhưng cũng đúng vào lúc này, ở bên ngoài, thân ảnh yêu mị đầy sức quyến rũ của Mỹ Đỗ Toa đột nhiên xuất hiện, làm nơi đây trở nên ngột ngạt. Bởi vì đám người kia biết, người vừa xuất hiện kia là đấu tông cường giả, nhất thời cổ họng của bọn họ nghẹn lại không nói nên lời. Sau một hồi sợ hãi, thanh âm của một tên đột nhiên vang lên nói: không nghĩ tới Tiêu môn còn có cường giả bậc này tọa chấn, ba người chúng ta lần này thật sự không có mắt, hôm nay mạo phạm, thỉnh cầu Tiêu môn môn chủ đừng để trong lòng. Nói xong, ba người này cũng liền đứng dậy, sau đó định chuẩn đi thì đột nhiên Tiêu Viêm lại giữ bọn hắn ở lại. Sau đó, anh ấy liền đưa ra một cuộc trao đổi. Theo như lời của Tiêu Viêm, hiện tại anh ấy có một món nợ đang cần giải quyết, bởi vậy cần một ít lực lượng để cùng đám người kia quyết chiến. Nghe thấy những lời của Tiêu Viêm vừa nói ra, đám người bên trong đại sảnh cũng bất ngờ. Thế nhưng, nghe tới cái tên Vân Lam Tông, bọn họ còn ngạc nhiên hơn. Bởi vậy rất nhanh, bọn họ đã kiếm cớ để thoát khỏi thương vụ này. Thế nhưng đáng tiếc, Tiêu Viêm lại không cho họ đi dễ dàng như vậy. Dưới sự sắp đặt của mình, Tiêu Viêm đã liền đưa ra cho họ biết, nếu như có thể trợ giúp mình, vậy thì lợi nhuận tại Phong Thành sẽ chia đều cho bọn họ. Không những vậy, sau khi cuộc chiến kết thúc, mỗi người còn nhận được thêm một viên hoàng cực đan, lục phẩm đan dược đỉnh phong đi kèm. Thế nhưng ngay xong, đám người kia vẫn không tin, bởi vậy Tiêu Viêm đã ngay lập tức triệu hồi hỏa diễm trên tay, khiến đám người kia kinh ngạc. Cũng bởi vậy, niềm tin của họ đã bị lung lay. Và rất nhanh, ba người nghỉ ngơi một hồi, cuối cùng bọn họ liền đồng ý quy thuận dưới trướng của Tiêu Viêm. Sau đó nói lời từ biệt, ba người kia cũng liền rời đi khỏi nơi này. Lúc này chỉ còn Tiêu Lệ cùng Tiêu Viêm ở một chỗ, bởi vậy khi được hỏi, Tiêu Viêm cũng liền nói với Nhi Ca việc chuẩn bị tiền đánh Vân Lam Tông, thế nhưng nhân lực hiện tại vẫn cần thêm rất nhiều. Cuối cùng, sau một hồi nói chuyện, Tiêu Viêm chợt nhớ tới Dược lão, bởi vậy ngay lập tức anh ấy cũng liền nói Nhi Ca chuẩn bị cho mình dược liệu để khôi phục linh hồn cho Dược lão. Đến đây thì hết tập 46 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại.